Chào tất cả mọi người các bạn. Hôm nay trở lại với kênh Toàn Đỗ Vlog, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ lạnh. Mình cũng đang đến nhà khách xem một cái tủ lạnh LG Inverter. Tủ này là khách báo là chạy không lạnh. Thì trước tiên mình kiểm tra thì mình coi thử là cái tủ bị hư cái gì, để mình hướng dẫn cách sửa chữa nhanh nhất nha mọi người. Rồi, cái tủ này thì hiện tại bây giờ là nó không có lạnh nha mọi người, nước đồ tan hết trời nè. Nhưng mà mình rờ trong cái ngăn đá thì mình thấy có cái hơi quạt chạy nha mọi người. Có quạt chạy nè. Quạt chạy nhưng mà không lạnh. Nhưng mà hiện tại giờ mình rờ hai bên hông tủ là cũng lạnh ngắt, không có độ nóng nha mọi người. Dòng inverter này thì nói chung là mình phải kiểm tra để biết được hư cái gì. Thì ở sau anh em muốn xác nhận biết trước được thì anh em tháo cái bo mạch đằng sau ra, kiểm tra coi cái đèn này nó báo lỗi như thế nào, mấy nháy là mình biết nha mọi người. Còn trước tiên bây giờ là mình phải tháo ngăn đá ra, mình quay cho mọi người coi là cái quạt như thế nào, dần lại lạnh nó đông như thế nào hay là không đông. Anh em xem cái tủ quạt chạy mọi người, nhưng mà ngăn đá thì nó không có bám một tí hơi tiếc rồi nha. Thì đối với trường hợp này là mình chứng tỏ là cái lốc máy đằng sau nó không chạy nha mọi người. Thì bây giờ mình phải ra sau mình kiểm tra thử cái đèn nháy báo lỗi như thế nào, để mình tìm hiểu cái nguyên do nữa là bị hư cái gì. Đó, anh em nhìn nè, cái dàn lạnh là nó không có một cái bám một tí hơi tiếc nè. Quạt thì đang chạy. Lốc máy hiện tại giờ là không chạy mọi người. Lốc máy này không chạy, rồi vô cái tay vô là bụi ngắt, không có tí độ nóng luôn. Thì bây giờ mình muốn biết mình tháo cái bo mạch này ra, tháo nắp che bo mạch, mình kiểm tra thử đèn nháy lỗi như thế nào. Rồi anh em nhìn cái bo mạch sau này nó đang nháy đèn báo lỗi nha mọi người. Bây giờ mình đếm thử mấy nháy nha. 1 2 3 4 5 6 7. Nghĩ nè. 1 2 3 4 5 6 7. Thì cái bo mạch đang báo lỗi là 7 nháy đèn nha mọi người. Thì 7 nháy đèn này thì lốc máy không chạy, thì trước tiên là mình kiểm tra lốc và kiểm tra bo mạch, coi con công suất có bị hư không nha mọi người. Rồi bắt đầu mình rút điện. Rồi đây là cái sóc của socket của súng lốc nha mọi người. Thì mình phải kiểm tra đo chân của socket nè, để kiểm tra con IC công suất nè, và đo như từ trong bo mạch ra, coi kiểm tra nguồn tại sao không cấp cho lốc. Thì cái hướng dẫn mình sẽ chia sẻ cho tất cả mọi người xem. Rồi bây giờ mình sẽ tháo bo thôi. Rồi mình sẽ tháo cái bo mạch ra, mình kiểm tra thử bị hư cái gì. Rồi bắt đầu mình hàng dây mình kiểm tra mọi người, kiểm tra như thế nào. Thì cái máy tủ lạnh LG này đó thì thường thường nó báo lỗi 7 nháy đèn á, thì nó báo lỗi là nếu mà theo cái nhà sản xuất á, thì người ta nói là bị kẹt clock hoặc là hư IC công suất nha mọi người. Thì đầu tiên á, thì mình kiểm tra nhìn thử sơ qua bo này, coi có điểm nổ nào ở đâu hay không. Rồi mình bắt đầu mình kiểm tra đo sơ bộ cái IC công suất nha. Đây là 3 cái chân của xuống lốc là UW. Tốt nha mọi người, chứng tỏ là cái đây là cái con công suất tốt nha, không bị gì. Thì bây giờ mình kiểm tra cái đường cấp 15V nó như thế nào. Rồi mình găm điện mình đo thử nha mọi người. Mình kiểm tra cái tụ lọc 300V.
có 300V nha mọi người. Tủ đây có 300V nè. Rồi đầu mình đo xuống kiểm tra cái đường 15V. Cái này có 5V nè mọi người. 5V. Quang IC này coi 7V rưỡi qua cái tụ lọc 15V này nha mọi người. Tụ lọc 15V, một cái chân nó vào IC này 7V 7V4 8V. Không có. Cái này là khả năng là nó bị hư cái tụ lọc 15V nha mọi người. Tụ này là 220mm 25V, khả năng bị hư nè nha mọi người. Này xuống có là 7V mấy ha, 7V gần 8V nè. Này đúng nó 15V mà cái này mình đo hiện tại giờ nó có 7V mấy nha mọi người. Này không. 7V4 7V mấy ha, 5V. Rồi cái này khả năng là bị hư cái tụ lọc 15V này nha mọi người. Bây giờ mình tiến hành mình kiểm tra, mình thay thử coi như thế nào để mà mình test xem nó có đúng phải như vậy không. Anh em nhớ rút điện xong trước khi ấy là xẻ cái tụ nha mọi người, để cái tụ nó còn tích điện lại là có thể bị giật mà là hai nó nổ, nó hư khác phần linh kiện khác nha. Thì cái trường hợp này thì nói chung là mình kiểm tra nhanh thôi, chứ còn không phải là mình dạy lý thuyết. Cho nên cách kinh nghiệm của mình thì khi mà một cái bo mạch tủ lạnh LG mà nó nháy 7 lần đèn thì cách kiểm tra nhanh của mình thì đầu tiên vô mình kiểm tra công suất, rồi mình kiểm tra cái đường nguồn xuống là 15V. Ở đây mình đo mình kiểm tra thấy cái tụ nó hiện tại nó đang là không có nha mọi người. Bây giờ mình sẽ xả cái này ra mình thay. Giờ mình tìm mình cũng đang có một cái cái tụ này. Mình cũng nhổ đây tụ 15V ở đây mọi người. Tụ đây là nuôi cho tụ lọc chỗ con nguồn 15V này. Rồi bây giờ mình thay thử thì kiểm tra như thế này nha mọi người. Thì theo kinh nghiệm của mình mình sửa tủ LG này nè, cách của mình kiểm tra rất nhanh nha mọi người. Thì anh em nào gặp những cái tủ mà bảy nháy đèn thì anh em vô cách đo cho mình kiểm tra nhanh. Nếu mà mình thay cái này, mình kiểm tra cái này mà nó vẫn còn tốt thì mình phải kiểm tra qua phần linh kiện khác, qua cái con vi xử lý khiển này thì mình kiểm tra thấy cái tụ này nó không có đủ 15V. Rồi bây giờ mình thay cái tủ khác vô. Thì nói chung là mình cũng có 3 cái linh kiện cũ rất nhiều, mình gỡ từ trong cái bo mạch khác ra thì cũng nhẹ nhàng nha mọi người. Không cần để mỗi lần mà mua mình những cái con linh kiện mà đơn giản, đôi lúc mà phải chạy đi mua rồi nó mất tốn cái thời gian đó. Mình tất cả những cái đồ linh kiện cũ là bo mạch miết gì là mình lưu cất hết. Có nhiều anh em là xem cái clip của mình có nhiều anh em thì kêu là chia sẻ tỉ mỉ cách đo kiểm tra, nhưng mà có nhiều anh em ngược lại, có nhiều anh em là kêu là khi cái lỗi trường hợp của cái máy đó thì vào theo kinh nghiệm là vào chia sẻ tốc hành, đừng có nói mà dài dòng quá. Thì cái đó ý kiến cũng hay. Thì mình sửa tủ, mình làm nghề điện cơ điện lạnh thì lâu năm rồi, thì gặp những trường hợp này kinh nghiệm của mình biết là khoanh dùng biết ngay cái điểm nào bị hư là mình kiểm tra nhanh cho mọi người. Có một cái clip trước mình đã chia sẻ tỉ mỉ cách đo kiểm tra từ nguồn cấp 5V 15V thì có nhiều anh em bình luận
Họ nói là anh đâu phải thầy, anh đâu phải đâu giáo viên đâu mà anh chia sẻ mà lý thuyết chi trong đó. Tụi em là cũng như làm nghề thì thích anh chia sẻ những cái điểm tốc hành, khoanh dùng, kiểm tra nhanh, không còn chi tiết mà li ti mà như mà trong lý thuyết những ông thầy ở trường dạy. Thử những clip mình làm thì nói chung là cũng anh em cũng nhiều anh em ý kiến khác nhau. Rồi đôi lúc ra gặp những trường hợp này thì mình gặp cái nào thì chia sẻ nhanh thì mình chia sẻ nhanh nha mọi người. Rồi bắt đầu bây giờ mình kết mình thử thôi. Kết thử xong đầu xem như thế nào. Rồi bây giờ mình kiểm tra thử. Rồi bây giờ mình thay cái tụ 220i 25V xong bây giờ mình đo thử nha mọi người. Kết nối có 14V chưa? 15V chưa? Đây 5V. Tụ lọc qua. $14V nha mọi người. Nè mọi người nhìn là bắt đầu là khi mình thay cái tụ vô rồi 14V nha mọi người. 15 14 là 10 như 15V đó. Rồi, qua chữ IC này coi. Rồi 15V luôn nha mọi người. Thì chứng tỏ là cái bo tủ lạnh LG này nó bị hư cái tụ lọc 15V nha mọi người. Thử giờ mình thay rồi mà đo kìa có nè. 15V nè. 15V nè. Rồi bây giờ mình kết đèn mình thử xem sao. Rồi mình độ mấy cái sóc như nha mọi người. Sóc này thì ở trên cái đầu dây thì mình cái hàng nối tiếp vào mấy con điện trở để thử cho nó đơn giản và tiện nữa, bỏ trong cốp xe đi làm. Đó, anh em cứ độ như mình làm cũng không có rườm rà lắm đâu, rất đơn giản. Để thử về chính xác á, và bắt đầu mình kiểm tra mình đo. Rồi mình găm điện là bắt đầu là nguồn cấp xuống lốc rồi nha mọi người. Đó, mình chỉ test như thế này là anh biết là tốt chưa, thì chứng tỏ là cái bo mạch này là nó bị hư cái tụ 25V 220mm. Thì mình thay vô rồi mình test thế này là biết được là tốt nè. Đó, hiện tại giờ là mọi người nhìn cái ba đèn xuống cấp lốc là có nha mọi người, chứng tỏ là nguồn có. Bây giờ mình chỉ đi lắp thử xem sao. Rồi, bắt đầu bây giờ mình ráp vào thử cho mọi người. Thử xem sao. Đây là dây cột chì tẹt mít nha mọi người, tẹt mít của nó đây. Rồi mình cũng cặp cái đồng hồ vào găm điện thử coi dòng chạy bao nhiêu mọi người. Rồi bắt đầu mình găm điện ra. Sau khi mình găm điện bắt đầu lóc cái đầu đề nha mọi người. Có dòng tải là 0.3A nè. Bo mạch hết báo lỗi nha mọi người, bo mạch hết báo lỗi là 7 nhớ đèn à. Rồi bây giờ dòng đang chạy lên là 3.7A nha mọi người. Từ từ đang tăng tốc. Anh em lưu ý là cái loại dòng tủ LG inverter này thì gắm điện vào thì nó 5-6 phút sau nó mới chạy nha, chứ không có chạy liền nha. Rồi xong mình ráp lại, xong mình ra mặt trước mình hướng dẫn chia sẻ cách mà chỉnh tủ, buồng ngăn lạnh và ngăn đông cho anh em xem để hiểu. Bắt đầu dòng tăng tốc từ từ nó bắt đầu 4 chấm nè mọi người.
Đó, gặp những cái trường hợp mà những cái tủ LG một tôm nó hư thế đó, anh em kiểm tra như mình đó, để xác định một cách nhanh nhất biết cái địa điểm nó hư, khoanh dùng sửa nhanh. Rồi sau khi tủ mà đã chạy 15-20 phút cho mọi người, bắt đầu cái đồ lạnh nè, thì cái cách mình chỉnh tủ á, chia sẻ cho anh em biết cách chỉnh. Thì ở đây á, là mọi người nhìn thấy cái nút vặn của nó là trên ngăn đông này nó có nút vặn nè, là cái nút vặn này là nút chỉnh cái luồng gió xuống cho mát ngăn mát nha mọi người, chứ không phải là nút tăng số nha. Đây là khung cửa sổ thôi. Nếu mọi người vặn bên phải á, thì nó lên số 5 là như là đóng cái nguồn lạnh bên dưới nè. Muốn lạnh mát nhiều ở dưới thì mở mà bên trái, nó về vị trí số 1 thì nó sẽ lạnh ngăn dưới nha mọi người. Rồi bắt đầu mình xuống mở ngăn mát. Thì ngăn mát ở đây thì mọi người nhìn thấy nó có cái tẹp ngón tay của nó nè, cái volume của nó, volume đây là tăng nhiệt độ lớn nhỏ nha mọi người. Thì mọi người vẫn nhìn thấy là cái đây là số 1, số 2, số 3, số 4, 5, 6, 7. Thì nếu mà số 7 là số lớn nhất cho mọi người. Mình vặn vào bên trái thì giảm, còn vặn về bên phải là tăng. Đó, cái gì là mình làm đúng cái chương trình của nó. Đang đây là để trung bình là vị trí số 4 là trung bình nè. Giá là trung bình hả? Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh thì bấm mình một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để mình có động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.